Máy bắn cốt của bạn Giang mình đã nhận nhá. Bạn báo là hỏng bo không lên. Máy nhá. Bạn nên có kêu tít tít nhưng mà không mắt nào sáng. Đấy, bạn nên có kêu tít tít này, có đèn báo nguồn, không có mắt nào sáng cả. Rồi sẽ kiểm tra bo hoặc mắt nhé. Bo không có điện áp cấp cho mắt này. Sau khi kiểm tra bo thì mình thấy bo nó đã hỏng, không có điện cấp cho mắt. Cái bo thì nó vẫn có hoạt động, nó vẫn kêu tít tít nhưng mà nó không cấp điện áp ra cho mắt, thì mắt nó không thể sáng được, không hoạt động được. Các lệnh bấm thì vẫn kêu, vẫn có lệnh vào tít tít, nhưng mà lệnh ra của IC Vision ý thì không cấp ra ngoài mạch, không cấp ra ngoài mắt. Giờ mình sẽ tiến hành tháo cái bao cũ này ra. Đây là cái bao cũ nó này, màu vàng. Mình sẽ thay cái bao mới này màu xanh vào. Thì cái này trên cái bo cũ thì nó có rắc mắt, nhưng mà cái bo mới này nó sẽ không lắp rắc mắt nữa, nên là chúng ta phải đấu bằng muối hàn, chúng ta không thể cảm giác được. Thì cái mắt, cái bo mạch này nó có rất nhiều loại, chúng ta phải tìm đúng cái loại phù hợp với loại máy. Có loại điện áp thấp, có loại điện áp cao, và có loại 4-5 tia xanh, loại 5 tia đỏ. Cái khoảng cách bo nó, cái nỗ bắt ốc kia nó khác nhau, và thứ tự dây một số loại nó khác.
Ví dụ bo nút cảm ứng khác, bo nút cơ khác. Thế sau khi lắp bo vào xong thì mình sẽ tiến hành đấu dây. Thì để đấu dây thì cái bo cũ của nó là dùng rắc cắm, bo mới này nó không dùng rắc cắm thì chúng ta sẽ cắt đầu dây và hàn mới hàn vào. Trước khi lắp bo thì mình kiểm tra mắt nó có chập với mát không, chập với vỏ không, có dây nào nó chập với vỏ không để loại trừ khả năng hỏng hóc. Đây, như cái mắt cũ đây nó cắm vào bo bằng dây như thế này, bằng rắc như thế này. Bây giờ mình sẽ cắt nó ra. Đây, cái đầu dây mình đã cắt ra đây. Bây giờ mình sẽ đấu nó lên bo, đấu trực tiếp lên bo mạch. Thì để đấu cái bo thì chúng ta nhớ đấu dây chung, đúng là dây chung. Dây TH đấu đúng dây TH, dây TV đấu đúng là dây TV. Đây nó có dây chung này, dây H này, dây V1, dây V2. Dây chung là dây cấp nguồn chung. Dây H là dây tia ngang, tia nằm ngang ấy. Dây V1 là 2 tia đứng và dây V2 là 2 tia đứng còn lại. Thì khi chúng ta bấm lệnh đến nhất thì tia V1 nó cấp điện cho V1 thì 2 tia sẽ sáng. Khi ra chúng ta bấm một lần nữa thì nó sẽ cấp lệnh cấp cho cả V1, V2 thì cả 4 bóng đều sáng. Còn khi chúng ta bấm lệnh cấp cho H, tắt bật cho H thì bấm một cái là cấp điện cho H, bấm một cái là cắt nguồn cho H. Đấy là cái lệnh tắt bật của nó. Thì sơ đồ đấu nối nó thường là dây chung đến dây H, đến dây V1, đến dây V2. Chúng ta có thể theo cái vị trí chúng ta hàn lần lượt như thế. Đây là cái dây mình đã hàn xong và đây là cái bo cũ mình cắt ra đây. Cắt đầu dây và hàn thẳng bo mạch. Bo thế hệ mới giờ nó không có cái rắc nữa nên chúng ta phải làm như thế. Đây, sau khi thay bo xong mình thử này. Đây, nó đã lên này. Đèn đã sáng. Nên là mình thay đã ok. Đây, máy của bạn Giang mình đã thay bo xong rồi nhá. Bo mới, bo xanh nhá. Giờ sẽ test thử cho chạy nhá. Đấy nhá. Tia ngang này nhá. Tia ngang này nhá, tắt này. Đây, tia ngang đây. Tắt này. Bật này. H đấy. Đấy nhá, tắt H này nhá. Này, bật H này. Tắt H này, bật V này. Đây 2V này. 2V hai bên này. Bật V cái nữa là 4V này. Đấy, 4 tia này. Tắt này. Bật 2 này. Bật 4 này. Đó, ok nha. H này. Bật này, H này. Tắt H này. V này, 2V này. 4V này. Đấy. Ok rồi nha. Giờ mình sẽ đóng gói lại. Cái máy của bạn Giang mình đã thay bo nhá. Thay bo cũ hỏng người ta nhá. Và máy đã chạy bình thường nhá. Giờ mình sẽ test thử này. Đấy. Tia V này. Tia H này. Tắt này, bật này. Tắt bật tia H này. Tia V này. 2 tia này. Bật phát ra 4 tia này. Đấy. Tắt này. Ok nhá. Đây, máy sau khi sửa xong đây nhá. Bây giờ mình sẽ tiến hành đóng gói gửi cho bạn Giang. Giờ mình sẽ tháo máy ra test lại lần cuối này. Đây, máy đã lên nhá, đầy đủ 5 tia. Đây, tia ngang này. Tia ngang đã sáng nhá.
tắt này, bật này, tia dọc này, 4 tia này, 4 tia dọc nha, tắt này, 2 tia dọc này, 4 tia dọc này, đủ nhá. Máy nó chạy ok nhá. Rồi mình sẽ tiến hành đóng gói vào và gửi cho bạn Giang. Cái video sửa chữa của máy này thì mình có rất nhiều, nhưng mà mình thi thoảng mình quay, có thời gian thì mình sẽ quay video. Mình có thể thay mắt này, thay bo tùy từng mức độ hỏng hóc thì mình sẽ sửa chữa thay, hoặc là thay phím bấm, nó hỏng phím bấm thì thay phím bấm, nó hỏng bo thì thay bo, nó hỏng mắt thì thay mắt. Ở đây trường hợp này là hỏng bo thì thay bo mới thì nó chạy ok. Nếu bạn nào có thể tự sửa được, biết về điện thì có thể tự thay tự sửa, còn bạn nào không biết thì không nên sửa vì nó sẽ hỏng nặng thêm. Không may vô tình lắp nhầm cháy luôn mắt thì coi như, nếu mà cháy hết mắt thì coi như vứt máy đi luôn, vì mắt mà thay nẻ một cái rất đắt. Mình sẽ tiến hành cuốn, đóng gói, cuốn băng dính lại và gửi cho bạn Giang. Thông thường thì khi nhận máy mình sẽ sửa trong vòng 1 ngày và mình gửi lại luôn. Thì sáng mình nhận, mình sửa, chiều mình sẽ gửi lại luôn cho khách, nếu bạn nào ok. Rồi video mình đến đây là hết. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video. Xin hẹn gặp lại các bạn ở video sau.